biểu diễn. Mời. Thằng rau nhút vậy? Thì anh chứ ai nữa? Đâu phải. Tôi đâu phải tên là rau nhút. Tôi là út cà lắm mà. Tôi biết anh là anh út, nhưng mà mỗi lần gặp anh á, cái là tôi mua mai bắn đắt hà, cho nên tôi đặt tên anh á là anh rau nhút đó. còn tôi thì khác. Tôi chờ cô từ sáng giờ là bởi vì tôi sao vậy anh hả? Bởi vì tôi ăn rau nhút nên nghiền, cứ sao mà cô chẳng đến làm tôi phiền lòng, đành rằng mình nghiền là tại nơi mình phải chi. Cô đừng bán đầu gieo nghiền là nghiền cho tôi. Nghiền gì anh nói đại cho rồi, nếu như anh nghiền rau nhút thì xuống đìa anh hai lên ăn. Lãng nhắc vậy chứ sao lãng nhắc? Ai không biết là thèm rau là phải xuống đìa hái lên ăn. Nhưng mà cô nói như vậy là cô không có hiểu cái bụng cái dạ của tôi rồi. Kèn ơi, cái bụng dạ của anh thì anh hiểu chứ sao tôi hiểu? Cô biết mà cô làm bộ không biết. Đâu có thằng nào đã điên mà mỗi ngày chờ đợi rồi cái chẳng đường mua thúng rau nhút ăn riết rồi cái bụng nó bự chán gì nè, rồi cái tôi ghiền tôi thương rồi tôi nhớ. Ê, anh thương nhớ ai vậy? Tôi nhớ một người con gái có cái tên của một loài chim. Loài chim. Chim gì? Chim nhạn. Cô tên nhạn phải không? Ừ. Cô nhạn ơi. Cô đôi mắt long lanh. Đừng chớp nó bà ngoại. Sao vậy? Chớp hoài tôi long tới chiều tối luôn bây giờ. Rồi thôi nói đi. Cô nhạn ơi. Ơi. Cô có đôi mắt long lanh như cái mà hạt sương mai. Đẹp lắm hả? Cứ mỗi ngày tôi leo lên bờ đê, tôi chờ đợi bóng ai. Tôi chờ từ hừng đông rằng cho tới khi trời sụp. Cái gì mà trời sụp dữ vậy?
tôi. Trời ơi, sụp tối thì anh nói sụp tối đi, tự nhiên nói tới trời sụp cái đứng lại làm cho tôi hết hồn hả? Tại cà lâm nó muốn kẹt chỗ nào nó kẹt chứ, nó muốn kẹt ngay chữ sụp thì tôi phải chịu thôi, chứ làm gì tôi muốn kẹt cái chữ đó xinh lắm gì đó, cô cũng bắt lỗi nhỏ hoài hả? Tại vì mấy bữa đó tôi bệnh, tôi không có đi bán được, mà mắc mớ gì anh chờ tôi dữ vậy? Mắc mớ chứ tại sao không mắc mớ, tôi chờ cô làm gì tôi. Thôi, tôi hiểu ý của anh rồi. Anh bỏ công đứng chờ, không kể chi đêm dài, từ tờ mờ sớm mai. Tôi chờ hoài bóng ai, nhưng khi thấy cô tôi lại muốn lọt. Lọt tim mà tay chân nó ra rời, bờ môi nói không nên lời, cái tật cà lắm nó mỗi ngày nó nặng thêm. Lời anh nói nghe thật lòng, làm cho tôi xiết bao mừng vui. Cô vui là được rồi. Nhưng làm ơn anh chớ nên cản đường để tôi. Cô Nhạn ơi, tôi nhớ cái gì? Trời ơi, từ tôi nhớ chứ. Tôi suy nghĩ lâu tôi mới nhớ chuyện. Có khi tới tối tôi mới nhớ lại. Mà chừng nào nhớ rồi thì tôi nhớ hết từ đầu tới cuối luôn vậy đó. Rồi, vậy thì anh ráng nhớ đi. Được rồi, từ tôi nhớ mà. Tôi nhớ. Trời ơi, anh cứ ngập ngừng hoài à, tôi còn phải đi bán nữa đó. Trời ơi, nữa rồi, gối hoài à. Tôi nói từ tôi nhớ mà. Cà lắm mà cô cứ hối hoài, làm nhỏ cà lắm dữ nữa. Rồi thì tôi không hối nữa, nhưng mà anh nhớ mau lên đi, trưa trật rồi, rau nhút nó héo hết rồi nè. Được rồi, tôi ráng nhớ mà, ráng lên con người ta bắt đầu wow rồi đó. Ráng lên. Tôi nhớ. Anh nhớ ai? Tôi nhớ bao kỷ niệm dấu yêu từ thời niên thiếu, cái thuở chiều cô ra bờ sông gánh nước ướt đậm bờ vai, mỗi tuôn đổ mảnh áo dài thô cũng bạc màu thơ năm tháng, nhìn dáng nhỏ thân thương với thung rau nặng trĩu, nhiều lần ngập ngừng tôi muốn nói này cô ơi hãy cho tôi gánh giùm, nhưng lời cứ thèn thùng sao cứ ngày ngung trao, lòng tôi cảm thấy nao máu trong tim sắp ngừng vì tình yêu say đắm, môi càng ngắm càng thương càng dương càng dâng khấn nguyện trời cao mình được cùng nhau nên giờ. Rồi sáng mình lùa dịch ra đồng cho nó mặc tình ăn. Trưa tôi hái lá cây che chở.
thì tôi quạt quạt mát cho em. Em đói tôi xuống sông bắt cá lòng tông lên nương rui, chỉ chiều về mình cùng nhau đi lùa dịch. Anh Ú, trời ơi, dịch ở đâu mà anh lùa dữ vậy? Dịch tưởng nhưng mà. Nhưng mà không được đâu anh Út ơi, em sợ dữ lắm. Nhãn sợ cái gì vậy? Sợ ba má của anh không có chịu. Vì vậy thì đi liền gặp ba má anh. Chi vậy? Để anh cúi lại thỉnh cầu cho ba má thương tình qua cầu nguyện. Ai nói gì đầu trọc? Anh mới nói cái gì đầu trọc đó. Tại ca lộn cả lại chứ làm dữ vậy. Nghe nè. Yêu nhau khi tóc hài còn xanh, đến khi đầu bạc ta vẫn xanh tình đời. Mất cười quá à. Tự nhiên nói chuyện tình yêu cái anh hết cà lâm hả? tại mừng quá cái quên cà lâm, tự nhiên nhắc lại chi bây giờ nhỏ nó cà lâm dữ nữa. Ý chứ anh ơi, rau nhút héo hết rồi, thôi để em đi bán nha. Thôi khỏi bán nữa. Trời ơi, không bán lấy gì ăn anh. Ý anh nói vậy nè. Kể từ hôm nay cái phần nặng nhọc á là anh lo, em đi sau lưng anh thôi, em chỉ rau thôi, thấy không? Mà thôi khỏi anh rau luôn. Anh nhắm được không? Trời, khi dễ anh hả? Cái giọng rau anh nó trữ tình lắm à. Nghe nè.
tình xin mua dùng cho em. Cái vợ tôi rau nhút xinh, rau nhút tươi ngọt ngào. Ngọt ngào càng thơm hương tình, rau nhút cùng mắm kho. Người bán rau tươi, rau thấm hương đồng nội. Rau mang tình quê hương, rau thấm tình. Câu chót để anh cho nó ngọt nha. Rau thấm tình đâu.